Loài người không còn nghi ngờ gì nữa là loài thông minh nhất trên trái đất. Nhưng rõ ràng chúng ta có gốc gác từ khỉ hình người. Hàng triệu năm trước, tổ tiên chúng ta là khỉ hình người. Khỉ hình người sống ở châu Phi. Chúng ta tiến từ đó tới nay như thế nào? Chuyện gì đã xảy ra? Điều gì đưa chúng ta vào con đường trở thành loài người? Những câu hỏi lớn, nhưng giờ đã có câu trả lời. Tổ tiên của ta bắt đầu quan tâm người khác nghĩ gì và quan tâm người đó nghĩ gì về mình. Ngày nay, những phát hiện mới khiến họ trở nên sống động chưa từng thấy. Cuối cùng, ta đã đối diện với tổ tiên từ thuở khai sinh của loài người. Nguồn gốc của loài người. Thung lũng vết nứt lớn ở Đông Phi. 2 triệu năm trước, những hoang mạc và hẻm núi hùng vĩ này chứng kiến một sự kiện bí ẩn, sự ra đời của tổ tiên đầu tiên mà ta gọi là con người. Những khám phá mới tiết lộ một sinh vật giống chúng ta một cách kỳ lạ. Một nhà lữ hành thế giới, một người làm ra công cụ, một thợ săn, người tìm ra lửa. Sinh vật của xã hội loài người đầu tiên. Thật đáng kinh ngạc, những phẩm chất biến chúng ta thành loài người không bắt đầu bằng chính giống loài của chúng ta, người khôn ngoan. Mà sự ra đời thực sự của loài người bắt đầu từ trước đó rất lâu, hàng triệu năm trước. Hãy hình dung toàn bộ lịch sử thời gian loài người đưa chúng ta trở về thời kỳ kim tự tháp Ai Cập, 5.000 năm trước. Gấp đôi lên 10.000 năm trước, khi thực vật được nuôi trồng và nông nghiệp bắt đầu. Gấp đôi lên lần nữa 20.000 năm trước, tới thời kỳ các thợ săn khỉ băng hà vẽ những hình ảnh gây ngạc nhiên trên tường hang động. Gấp thêm 6 lần, đưa chúng ta trở lại 1,3 triệu năm trước, khi sinh vật đầu tiên trông rất giống chúng ta, người đứng thẳng tại thung lũng vết nứt lớn ở châu Phi. Trong hàng triệu năm, vết nứt gãy địa chất khổng lồ chạy suốt chiều dài Đông Phi là sân khấu cho công cuộc tiến hóa của loài người. Tất cả bắt đầu khi những con khỉ đầu tiên đứng thẳng trên 2 chân khoảng 6 triệu năm trước. Có rất nhiều loài khác nhau, các biến thể cùng loài, những sinh vật giống khỉ với bộ não nhỏ. Hóa thạch có tên gọi Lucy là thí dụ nổi tiếng nhất. Cô bé chỉ cao 1,1 mét với bộ não bằng kích thước não tinh tinh. Trong hàng triệu năm, sinh vật như cô ấy lang thang trong các cánh rừng và hoang mạc châu Phi. Nhưng rồi có điều gì đó thay đổi. Khoảng 2 triệu năm trước, những sinh vật mới xuất hiện với khả năng chưa từng có trong vương quốc các loài. Hãy gặp người đứng thẳng, người chế tạo ra công cụ và là thợ săn. Một trong những thành viên đầu tiên của loài người chúng ta. Đó chính là những sinh vật giống người, loài người. Chuyển hóa thành người có lẽ là một trong những biến đổi quan trọng nhất xuất hiện trong quá trình tiến hóa của loài người. Tay mỏng hơn, chân dài hơn, não to hơn. Đó là bước tiến hóa vĩ đại từ cơ thể khỉ hình người sang cơ thể như chúng ta. Nhưng còn những điều giúp phân biệt rõ ràng loài người chúng ta, đó là sự sáng tạo, trí thông minh và sự quan tâm lẫn nhau. Làm thế nào để ta biết khi nào những điều đó bắt đầu?
Chỉ dựa vào những hộp sọ và những mảnh xương, làm sao ta có thể biết những con người đầu tiên thực sự như thế nào? Cần có một phát hiện quan trọng để làm sáng tỏ cuộc sống của họ. Hồ Turkana, phía bắc Kenya, được bao bọc bởi núi lửa và sa mạc nóng bỏng trải dài. Năm 1984, hai nhà nhân chủng học nổi tiếng Richard và Licky làm việc tại vùng biển cạn hẻo lánh này. Khi tôi đang ở phía đông của hồ, Richard lao tới và nói, chị phải đến, có một thứ gì đó rất thú vị. Là gia đình cổ nhân chủng học hàng đầu, người nhà Licky quen với các xương hóa thạch. Nhưng hóa thạch này rất đặc biệt. Một người trong nhóm của Licky tìm thấy mảnh sọ của một trong những người tiền sử. Qua hình dáng và kích thước có thể đoán đó là người đứng thẳng và không chỉ có một mẩu xương. Chúng tôi bắt đầu xem xét di chỉ trên phạm vi rộng hơn. Tất nhiên chúng tôi tìm được phần còn lại của hộp sọ. Một hộp sọ hoàn chỉnh đã là hiếm, nhưng đó mới chỉ là bắt đầu. Chẳng mấy chốc, các bộ phận của bộ xương người đứng thẳng chưa từng được tìm thấy bắt đầu xuất hiện. Không tin nổi, nhưng chúng tôi bắt đầu tìm được những mẩu xương sườn. Đó là những bộ phận của người đứng thẳng, chưa ai biết, chưa ai từng thấy. Vì thế, mỗi mẩu xương lộ ra từ lòng đất là một điều mới mẻ đối với giới khoa học. Và đây, xương thật của tổ tiên loài người sống cách đây hơn 1,5 triệu năm. Đó là bộ xương người sơ khai nhất từng được phát hiện. Nhóm của Licky gọi bộ xương là cậu bé Turkana. Bộ xương đã nâng tầm hiểu biết của chúng ta về quá trình chuyển từ khỉ hình người sang người. Điều thực sự quan trọng về cậu bé Turkana là sự đầy đủ của bộ xương. Chúng tôi có xương chân, tay, ít xương sống và xương sườn. Thường thì khi tìm thấy những thứ này, chỉ cần mẩu xương nhỏ cũng làm chúng tôi háo hức. Nhưng mẩu xương nhỏ đó không thể cho chúng tôi biết được về một cá thể. Có bộ xương gần như đầy đủ, ta có thể bắt đầu đưa ra những câu hỏi lớn. Câu hỏi lớn đầu tiên, cậu ấy trông như thế nào? Bộ xương cho chúng ta biết cậu ấy cao 1,57 mét, vóc dáng giống loài người hơn là loài khỉ. Nhưng giống tới mức nào? Họa sĩ cổ nhân chủng học Victor Dick chuyên vẽ và điêu khắc tổ tiên loài người chúng ta với độ chính xác giải phẫu cao. Victor chuẩn bị bổ sung cậu bé Turkana vào gia đình các khuôn mặt cổ xưa của anh ấy. Ở giai đoạn này tôi biết cậu bé Turkana không phải là khỉ hình người. Cậu ấy là con người thực sự, rất sơ khai. Đây, ta có hộp sọ người hiện đại, khuôn mặt rất giống nhau, nhưng sọ của cậu bé Turkana hơi thô, trán thấp hơn và não nhỏ hơn nhiều. Victor sẽ tái tạo lại khuôn mặt cậu bé Turkana từng lớp cơ một dựa trên kiến thức về tử thi và giải phẫu học hiện đại. Dù có vẻ thô sơ, nhưng bộ xương cậu bé rất giống xương người. Hông rộng hơn một chút, tay dài hơn, nhưng hình dạng tổng thể đúng như chúng ta. Cậu bé Turkana và người đứng thẳng, nếu ta nhìn từ cách 30 mét, ta sẽ khó phát hiện ra là gì, nhưng đó hẳn là một con người. Victor cần một tuần để hoàn thành khuôn mặt cậu bé Turkana. Đồng thời, một nhóm làm phim hoạt hình đang tạo khung cảnh để đưa cậu bé Turkana và cộng đồng của cậu ấy vào cuộc sống. Để đảm bảo làm được chính xác, họ nhờ sự trợ giúp của Dan Lieberman, nhà nhân chủng học của trường đại học tổng hợp Harvard. Khi chạy, lòng bàn tay họ đưa về phía trước nhiều hơn một chút. Đúng thế đấy. Các diễn viên mặc quần áo xanh mô tả lại cách di chuyển cho các họa sĩ. Ở giai đoạn hậu kỳ, họ sẽ được thay thế bằng cơ thể người đứng thẳng. Đầu và mặt họ dựa theo mẫu của Victor.
Khi đầu cậu bé Tucana được tái tạo gần xong, khuôn mặt hiện ra rất giống chúng ta. Lần đầu tiên trong hơn 1,5 triệu năm, đây là tổ tiên của chúng ta, người đứng thẳng với tên gọi cậu bé Tucana. Cậu ấy trông thế nào mới là khởi đầu câu chuyện. Để tái tạo cuộc sống, ta phải biết cậu ấy bao nhiêu tuổi. Nếu nhìn vào bộ xương cậu ấy, ta có thể thấy các đĩa tăng trưởng trên các chi, thường thì bị tan ra khi trưởng thành. Dù cậu ấy rất cao, nhưng ta biết cậu ấy còn phát triển. Rõ ràng cậu bé Tucana chưa phát triển hết. Ta có thể trả lời các câu hỏi như liệu cậu ấy có lớn lên như người hiện đại không? Hay cậu ấy lớn lên giống loài khỉ hơn? Cậu bé Tucana đã cao 1,57 mét. Khi các nhà khoa học so sánh xương và răng cậu ấy với chúng ta, họ cho rằng có thể cậu ấy khoảng 14 tuổi. Nhưng khi chuyên gia nha khoa Christine bắt đầu nghiên cứu răng cậu ấy, ông bắt đầu sửng sốt. Hóa ra tất cả răng, dù hóa thạch hay chưa, đều chứa đựng dữ liệu tuổi thơ khá chính xác. Đây là răng hóa thạch. Ta có thể thấy lớp men bao bọc lõi răng làm từ men răng. Men răng là cách nói khác của từ ngà. Trong lớp men ta có thể thấy các que chảy từ chỗ nối men răng tới bề mặt răng. Men răng phát triển dần dần như vòng gỗ của cây. Dưới kính hiển vi điện tử, trông nó giống các que được làm từ các hạt tí hon. Mỗi hạt tí hon dọc theo hình lăng trụ này đại diện cho một ngày tăng trưởng, vì tế bào sản xuất men răng chịu tác động của đồng hồ sinh học. Chất tiết ra trong ngày tăng nhanh rồi chậm dần. Ở mỗi cái răng đều chứa đựng dữ liệu vĩnh cửu về quá trình đó. Ta có thể thấy các que chạy suốt qua mô này, và sau mỗi ngày, dọc que này có rung động khi mô xê dịch chậm dần rồi nhanh dần. Nếu đếm các hạt ở sợi này, ta có thể biết chính xác răng đã phát triển bao nhiêu ngày. Khi Chris quan sát răng hóa thạch của cậu bé Tucana, ông thấy rất ngạc nhiên. Thực tế, cậu bé Tucana chưa đến 14 tuổi, mà mới 8 tuổi. Điều đó cho thấy sự tăng trưởng của cậu bé Tucana giống hơn với loài tinh tinh ngày nay. Cao 1,57 mét ở tuổi lên 8, cậu bé chắc hẳn đã lớn rất nhanh với tốc độ giống với loài tinh tinh hơn chúng ta. Tuổi thơ của tinh tinh rất ngắn. Nó trưởng thành ở tuổi dậy thì khi lên 7. Tuổi thơ của con người dài hơn. Chúng ta đến tuổi dậy thì vào khoảng 12 tuổi. Vì thế khi tiến hóa từ khỉ hình người, tuổi thơ dài hơn. Nhưng lợi thế ở chỗ nào khi trẻ con phải phụ thuộc, phải được cho ăn, chăm sóc và mất nhiều thời gian để trưởng thành? Bí ẩn của tuổi thơ kéo dài là điểm mấu chốt trong công cuộc tiến hóa của loài người. Điều đó có thể liên quan đến kích thước não. Con người có bộ não lớn nhất nếu so sánh tương quan với các kích thước cơ thể. Bộ não lớn đến mức phần lớn tăng trưởng não phải diễn ra bên ngoài dạ con. Nếu không, đầu ta không qua được sinh môn. Tuổi thơ kéo dài chậm chạp cho bộ não có thời gian phát triển sau khi sinh, và thời gian học mọi thứ ta cần để hoạt động trong xã hội loài người phức tạp. Đó là lợi thế của tuổi thơ kéo dài, ít nhất là đối với chúng ta. Thế còn cậu bé Tucana thì sao? Bộ não của cậu ta có kích thước 900cc, nhỏ hơn não chúng ta, nhưng lớn gấp đôi não của một con tinh tinh. Liệu cậu ta có suy nghĩ và nói được như chúng ta không? Ralph Holloway tin rằng có. Ông đã thu thập vỏ não của tổ tiên loài người trong hơn 30 năm. Vỏ não là một cái khuôn được lấy từ bên trong hộp sọ, cho thấy hình thù của bộ não.
Ralph đặc biệt quan tâm đến cái gọi là vùng Broca. Vùng Broca liên quan đến chức năng trí nhớ, chức năng hành xử, nhưng có vai trò quan trọng đối với khía cạnh ngôn ngữ. Trong bộ não của cậu bé Tucana, Ralph tin rằng ông ấy thấy bằng chứng có thay đổi đặc biệt ở vùng Broca gắn với giao tiếp. Vùng đỉnh Broca trên cậu bé Tucana hoàn toàn hiện đại về mặt diện mạo. Đó là bằng chứng chắc chắn cho khả năng giao tiếp tượng trưng, nói cách khác là ngôn ngữ. Đó là ý kiến gây tranh cãi. Ta sẽ không bao giờ biết chắc Tucana có nói được hay không. Nhưng có những manh mối khác về trí thông minh của cậu ta, những công cụ bằng đá mà cậu ta để lại. Người đứng thẳng làm công cụ như chiếc rìu bằng đá đây. Nó được mài khắp hai mặt. Mũi rìu cho phép ta làm những việc cần độ nhọn. Đó là một dụng cụ rất đa năng và sắc. Người đứng thẳng đã để lại cho ta nhiều dấu hiệu về tài sáng chế. Ở miền trung Kenya này, Rickford đang nghiên cứu một báu vật của người đứng thẳng. Công cụ bằng đá đại diện cho một sự thay đổi quan trọng, vì một khi ta đã có công cụ trong tay, tất cả thức ăn trên đời có thể là của ta. Điều đó thể hiện một ưu thế sống sót rất lớn. Đây là một nơi lưu giữ hơn 500 chiếc rìu đá do người đứng thẳng làm ra. Cách đó chỉ một dặm, Rick đến thăm mỏ đá, nơi cách đây hàng ngàn năm, tổ tiên ta đã đến mài đá thành công cụ và để lại những mảnh không sử dụng đến. Trong những đường nứt dưới chân tôi có hàng ngàn mảnh đá thải ra từ việc làm công cụ. Có một vài vết lởm chởm nơi người đứng thẳng đập vào những mảnh đá lớn. Chúng tôi thấy những bằng chứng thể hiện rằng họ cũng có thể nhận thấy những vết nứt. Điều đó thể hiện ở những gì còn sót lại ở đây. Điều ngạc nhiên là ta có thể tưởng tượng ra một người đứng thẳng ngồi đây quyết định, kiểu quyết định để làm ra một công cụ bằng đá. Đó là một kiểu công cụ đã được John Shea nghiên cứu miêu tả lại. Tôi đã đập nhẹ một chút. Tôi đang kiểm tra xem nó có bị nứt bên trong không trước khi tôi làm. Có thể bị nứt ở đây. Tôi có cảm giác ở trong đó có vấn đề. Kể cả đối với một chuyên gia làm rìu đá thì đây cũng không phải là một công việc dễ dàng. Đúng, có một vết nứt. Một thợ làm công cụ giỏi phải hiểu được đặc tính của đá. Để làm vật này đẹp và mỏng, dễ cầm, dễ vận chuyển và lưỡi sắc, tôi sẽ phải làm một điều phản trực giác. Tôi sẽ làm cùn lưỡi để lần sau đập lại. Nó sẽ không hỏng khi tôi cố gắng. Tôi sẽ đập nó thật mạnh. Người đứng thẳng cho ta biết họ có khả năng nghĩ trước và chủ tính hậu quả của những hành động của mình. Ta sẽ nhìn vào đây, chuyện gì sẽ xảy ra. Nhiều viên đá trong số này có khiếm khuyết. Không tìm được chúng có thể là một thảm họa. Tôi có thể thấy trong đó vẫn còn những vết nứt. Có thấy không? Nó ở ngay đây. Tôi mài quanh nó, nhưng nếu tôi là người tiền sử phát hiện ra nó, tôi sẽ thôi không làm rìu đá từ mảng đá đó nữa. Nếu tôi chạy quanh hoang mạc đuổi theo tê giác hay làm thịt tê giác trong khi sư tử đang đi vòng quanh, rồi cái rìu đá của tôi bị vỡ, và thế là tôi gặp rắc rối. Liệu tối nay về nhà tôi có cái gì để ăn không? Là người đứng thẳng tôi có thể trở thành bữa ăn cho thú dữ. Một thợ thủ công lành nghề, người đứng thẳng đã tiến hóa một trí thông minh mới. Nhưng bộ não lớn hơn của anh ta lại đi kèm với cái giá tiềm ẩn. Bộ não hiện đại chiếm 25% năng lượng cơ thể chúng ta. Với bộ não và cơ thể lớn, người đứng thẳng cũng như cậu bé Tucana cần nhiều dinh dưỡng hơn từ vùng hoang mạc. Cậu bé Tucana trưởng thành có thể cao 1m8. Đây là sinh vật to khỏe, có nguồn năng lượng khổng lồ. Một người có thể thỏa mãn nguồn năng lượng đó bằng cách ăn rất nhiều cây cỏ. Nhưng có một loại thức ăn có thể cung cấp dinh dưỡng mà một bộ não trưởng thành và cơ thể cần. Ở châu Phi thì có rất nhiều.
Nguồn thức ăn chất lượng cao và có lẽ là quan trọng nhất đối với sự tiến hóa của loài người là thịt và thực phẩm từ thịt. Chúng rất giàu protein và calo. Nhưng vấn đề duy nhất đối với việc tìm kiếm thịt là nó rất khó kiếm. Phần lớn dã thú dựa vào sức mạnh hay tốc độ để giết con mồi. Tổ tiên chúng ta thì không. Ngày nay chúng ta ở trên đỉnh của chuỗi thức ăn, nên rất khó tưởng tượng ra sự khó khăn của người tiền sử. Đây là sinh vật di chuyển chậm, không có móng vuốt và răng nanh, một con mồi dễ dàng cho các loài dã thú. Đây là hóa thạch trán và đỉnh lông mày của người đứng thẳng, và trên đó ta thấy có vết cắn của động vật ăn thịt. Điều này làm ta nhớ ra rằng các cá thể người đứng thẳng không ở trên đỉnh chuỗi thức ăn. Vậy làm thế nào Tucana, một người yếu đuối với bộ não lớn cần nhiều calo, có thể kiếm được thịt? Người đứng thẳng đã phải đối mặt với một vấn đề: làm thế nào để giết một con vật to lớn nguy hiểm có nhiều thịt và mỡ mà không bị nó giết hại? Tôi nghĩ câu trả lời cho câu hỏi đó là những đổi mới thông minh, là khả năng chạy bền bỉ và hoạt động cao giữa buổi trưa. Tổ tiên của người đứng thẳng, loài khỉ nhỏ bé như Lucy có 2 chân nhưng có lẽ không chạy nhiều. Nhưng cậu bé Tucana được sinh ra để chạy như chúng ta. Dan Lieberman tin rằng họ có thể chạy một quãng xa như chúng ta vì họ đã mất lớp lông dày trên cơ thể và có thể làm mát bằng cách toát mồ hôi. Đây chính là chìa khóa cho sự thành công. Nhưng làm sao ta biết liệu những thay đổi cốt yếu này diễn ra vào thời cậu bé Tucana hơn 1 triệu năm trước? Da và lông hiếm khi giữ được hóa thạch, nên để tìm hiểu điều này, ta phải xem xét một sinh vật có liên quan mật thiết, đó là con dận. Dường như loài động vật nào cũng có vài loài dận sống ký sinh. Thú có vú, chim, ngay cả cá cũng có. Nhưng phần lớn sinh vật khác chỉ có một loại dận sống ký sinh. Con người có một loại cháy trên đầu và một loại khác ở vùng mu. Nhà di truyền học Mark Stolking tự hỏi tại sao. Câu trả lời có vẻ rõ ràng, đó là khi khắp cơ thể ta có lông thì ta có một loại dận. Nhưng rồi lông biến mất, chỉ còn có tóc trên đầu và vùng mu, nên sẽ có khoảng trống không có lông giữa hai vùng đó. Mark ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng dận ở vùng mu con người rất khác cháy trên đầu. Vì lẽ nào đó trong quá khứ, có vẻ như nó bắt nguồn từ loài khỉ, vì dận ở vùng mu có quan hệ mật thiết với dận ở khỉ. Không cần suy đoán vì sao vùng mu của tổ tiên ta lại có dận từ loài khỉ, nhưng dù sao ta cần dận từ loài khỉ để tìm hiểu vấn đề này. Viễn cảnh phù hợp nhất là khi ta mất lông trên cơ thể, cháy di cư lên đầu, để lại vùng mu tạm thời không có dận. Khi tổ tiên ta tiếp xúc với khỉ, có lẽ ngủ ở tổ của chúng hay tìm thịt trên xác chúng, dận từ khỉ đã định cư ở vùng mu của họ. Cuối cùng, nó trở thành dận mu của con người ngày nay. Nếu ta tìm hiểu được khi nào dận ở vùng mu con người và dận của khỉ khác nhau, ta sẽ biết khi nào cơ thể ta mất đi phần lông. Rất may là có một cách để tìm hiểu điều đó. Kỹ thuật xác định niên đại bằng gen được gọi là đồng hồ phân tử. Nó dựa trên thực tế rằng chuỗi cơ sở hóa học tạo nên biến đổi ADN ở tỷ lệ thông thường. Đó là tỷ lệ thay đổi ở chuỗi ADN hầu như thường xuyên qua thời gian. Tức là có một cách để ta xác định khi nào cả hai loài lần cuối cùng chia sẻ tổ tiên chúng ta. Bằng cách đếm các điểm khác biệt trong mã gen của hai loài, giới khoa học có thể xác định chúng tiến hóa tách khỏi nhau bao lâu.
Khi Mark dùng đồng hồ phân tử để đếm điểm khác biệt giữa ADN của giận trên khỉ và ADN của giận trên vùng mu con người, ông đã xác định được niên đại khi chúng tách nhau. Niên đại ước tính để chúng tách nhau khoảng chừng cách đây 3 triệu năm, nghĩa là rất lâu trước thời cậu bé Tucana, có thể là vào thời kỳ của Lucy. Tổ tiên ta đã dần dần mất đi phần lông trên cơ thể. Cậu bé Tucana gần như không có lông như chúng ta. Điều đó có thể cho cậu ta lợi thế so với các loài dã thú. Phần lớn động vật gặp bất lợi dưới ánh nắng ban trưa vì chúng trở nên quá nóng. Chúng chỉ có thể làm mát bằng cách thở. Khi chạy nhanh, chúng không thở được, nghĩa là chúng chỉ có thể chạy quãng ngắn. Động vật 4 chân có thể chạy nhanh trong khoảng từ 10 đến 15 phút, rồi sẽ bị nóng. Nhưng con người có thể làm mát bằng cách toát mồ hôi. Cơ thể không có lông cho phép không khí lưu thông trên da và hạ nhiệt cơ thể khi toát mồ hôi. Điều đó khiến chúng ta là một trong những loài chạy đường dài tốt nhất. Dan Lieberman tin rằng điều đó giúp cho tổ tiên ta khả năng săn bắt rất tốt, được gọi là săn bắt bền bỉ. Ông cũng tin rằng tư liệu về nhân chủng học có thể cho ta thấy điều đó thực hiện như thế nào. Thổ dân Kalahari cho ta hiểu rõ làm thế nào người đứng thẳng có thể săn bắt từ cách đây 2 triệu năm. Thổ dân biết rằng vào ban trưa động vật nghỉ trong bóng râm, thế nên đó là thời điểm hoàn hảo để săn bắt. Một khi họ đã định vị được con mồi, trong trường hợp này là một con linh dương, cuộc chạy marathon bắt đầu. Phương thức thật đơn giản, chạy đến kiệt sức. Mỗi lần con vật định nghỉ, các thợ săn lại truy đuổi, bắt nó chạy tiếp. Họ không cho nó cơ hội để hạ nhiệt. Lý do họ có thể chạy tiếp là họ có thể toát mồ hôi, mà con vật thì không. Nếu lý thuyết là đúng, thì đó là lý do vì sao cậu bé Tucana có thể kiếm được thịt. Người đứng thẳng đã tìm ra một cách cải tiến để nuôi bộ não háu đói của mình. Thời săn bắt hiện đại này, thổ dân chạy 4 giờ dưới cái nóng kinh khủng. Con linh dương cuối cùng đã bị bất động vì say nắng. Cậu bé Tucana không có giáo bọc thép như thổ dân, mà cậu ta cũng không cần chúng. Người đứng thẳng có thể săn bắt với vũ khí siết chặt. Với giáo để lao vào con vật ở khoảng cách ngắn, gậy, đá, những loại vũ khí đại loại như thế. Họ không dùng vũ khí phóng từ khoảng cách xa, mà chúng ta biết. Cuộc săn của người đứng thẳng đơn giản nhưng hiệu quả. Nó nuôi sống không chỉ bộ não lớn hơn của họ, mà cả tính phức tạp ngày càng tăng của xã hội tiền sử. Có những loài sinh vật sống tập thể khác, nhưng không loài nào giống chúng ta. Xã hội thể hiện ở mọi ngóc ngách trong cuộc sống của chúng ta. Các mối quan hệ, sự giao tiếp, các quy định. Tất cả những thứ đó ràng buộc chúng ta. Điều gì ở đằng sau nó? Sao nó lại mang nhiều tính xã hội như vậy? Nó có thể liên quan đến sự đổi mới khác, điều chưa từng xảy ra trong quá trình tiến hóa của chúng ta. Đó là tạo ra lửa và nấu ăn. Từ đây xuất hiện loài đứng thẳng, loài đầu tiên trông giống chúng ta. Tôi nghĩ chỉ việc nấu ăn mới có thể giải thích tính quan trọng của sự thay đổi này. Bằng chứng sớm nhất rằng tổ tiên chúng ta chủ đích dùng lửa nấu ăn có từ lâu trước thời kỳ của cậu bé Tucana. Nhưng Wrangham chắc chắn người đứng thẳng tạo ra lửa sớm hơn nhiều.
Giờ đây lần đầu tiên ta có một loài cam kết sống trên mặt đất, vì họ đã mất đi khả năng biết leo trèo. Họ ngủ như thế nào? Họ có khả năng tự bảo vệ mình trước động vật hoang dã trên sa mạc châu Phi đầy dã thú săn đêm. Richard tin rằng cậu bé Tucana và cộng đồng của cậu ta không thể sống sót mà không có lửa. Ông nghĩ chỉ có sự nấu ăn làm thức ăn mềm và dễ tiêu hóa hơn mới giải thích được việc người đi thẳng có răng nhỏ hơn và ruột nhỏ hơn nhiều. Những điều này tương thích với việc giảm quá trình tiêu hóa. Đó là kết quả của việc nấu ăn, ngoài ra không gì khác. Tổ tiên của chúng ta có được lợi ích từ việc nấu ăn. Một điều nữa cũng xảy ra, ít ra là theo Rangham, rằng chúng ta trở nên rất dễ gần gũi. Con người có tính bình tĩnh tuyệt vời so với tinh tinh. Tính đó ở đâu ra? Chúng ta bị thu hút tới khu đất chung nơi có lửa. Rangham tin rằng chúng ta đã học cách giao tiếp khi ngồi quanh đống lửa trong khi thức ăn đang được nấu. Đó là suy đoán, nhưng có một điều chắc chắn. Trong thế giới người đứng thẳng, các quan hệ xã hội phát triển. Mối quan hệ giữa mẹ con phải rất khác loài khỉ. Chẳng hạn, một con đười ươi mẹ sẽ không cho cá thể nào mang con nó đi và sẽ luôn tiếp xúc với con của nó trong ít nhất 6 tháng đầu đời, không giây phút nào rời xa con. Yên tâm trong mối quan hệ mẹ con không thể phá vỡ này, lũ đười ươi con ít cần khả năng đọc được ý định của những con khác. Mối quan hệ của mẹ và em bé không vững chắc bằng. Sự thật là người mẹ có thể để con một mình nhiều hơn đười ươi mẹ. Điều đó thường xảy ra nhiều hơn ở bất cứ loài linh trưởng nào. Cam kết mẫu tử ngẫu nhiên ở người rõ nét hơn nhiều so với các loài khác. Không như phần lớn loài linh trưởng, người mẹ chia sẻ việc nuôi nấng với những người khác. Sự tồn tại của một đứa con có thể dựa vào việc kêu gọi một số người chăm sóc. Có lẽ đó là lý do các em bé có tính nhạy cảm độc nhất. Các em bé được sinh ra đã am hiểu về các bà mẹ, đọc được vẻ mặt của mẹ, tìm dấu hiệu cam kết. Chúng ta sinh ra đã bị kiểm soát bởi nhận thức về mục đích và tình cảm của người khác, điều độc nhất trong thế giới các loài. Từ khi nào con người phát triển năng khiếu này nhờ tình trạng tâm thần và tình cảm đối với người khác và quan tâm đến những gì người khác nghĩ về mình? Những bản năng xã hội này có thể phát triển cùng với người đứng thẳng không? Cùng với việc hợp tác săn bắn, có phải bộ não lớn hơn, thời tơ ấu dài hơn, cũng như việc dùng lửa xuất hiện hay không? Có lẽ Tucana và cộng đồng của cậu ta đã có các kỹ năng xã hội quen thuộc với chúng ta. Đây là sinh vật xã hội thông minh với khả năng hợp tác ngày càng tăng. Có lẽ điều này dẫn đến một thành tựu khác, cuộc di cư từ châu Phi. Trong hàng triệu năm, những tổ tiên sớm nhất của chúng ta đã ở trên các hoang mạc châu Phi. Nhưng một lúc nào đó, họ bắt đầu ra đi. Hóa thạch hộp sọ và công cụ của họ được tìm thấy ở Trung Quốc và Indonesia. Câu hỏi đặt ra là họ rời châu Phi khi nào và tại sao? Khi cậu bé Tucana được tìm thấy, giới khoa học tưởng họ đã tìm ra được câu trả lời. Đây là một tổ tiên có não lớn và khỏe, có khả năng trải qua một cuộc di cư gian khổ. Cậu ta có cái nhìn của một nhà chinh phục thế giới. Giữa thập niên 80, chúng ta nghĩ loài người như người này đã rời châu Phi, nhưng có lẽ là từ 1 triệu năm trước. Trong nhiều thập kỷ, giới khoa học tin rằng con người vạm vỡ cao lớn như cậu bé Tucana đã rời châu Phi 1 triệu năm trước.
Nhưng các phát hiện mới cho thấy cuộc di cư này có thể bắt đầu từ sớm hơn rất nhiều. Dmanisi, Georgia. Các ngọn núi và đồng bằng vùng Kafka cách thung lũng vết nứt lớn hàng ngàn dặm chưa từng có hoa thạch nào của tổ tiên người tiền sử, nhưng rồi đã có một phát hiện gây sửng sốt. Đó là hàm dưới với răng dốc xuống. Theo chiều này trên mặt đất, khi tôi lau sạch, răng cửa lộ ra. Tôi bỗng thấy rằng chúng ta đã phát hiện ra dấu vết của một giống họ người. Nhưng đó là giống nào? Cái hàm có vẻ là của người đứng thẳng, nhưng ban đầu chẳng mấy ai tin điều đó. Năm 1991, khi chúng tôi phát hiện ra chiếc hàm này, nhiều nhà khoa học còn hoài nghi về nó, vì thật khó tưởng tượng rằng Georgia, vùng Kafka lại ở trên bản đồ tiến hóa của con người. Từ đó, Dmanisi được đặt lên tấm bản đồ tiến hóa của loài người. Di chỉ đó trở thành nơi tìm hóa thạch của người đứng thẳng. Họ đã làm thay đổi suy nghĩ của chúng ta về việc ai rời châu Phi và từ khi nào. Họ chứng tỏ rằng những người đầu tiên rời châu Phi còn nguyên thủy hơn cả cậu bé Tucana. Người ta cho rằng giống người rời châu Phi có vóc dáng cao như cậu bé Tucana với kỹ thuật tiên tiến. Dmanisi đã chứng minh điều ngược lại. Cao 1,35 mét, họ nhỏ hơn Tucana, vai giống khỉ hơn và kỹ thuật chế tác đá đơn giản. Họ còn nguyên thủy hơn và có bộ não nhỏ. Đồng thời họ cũng sử dụng những công cụ bằng đá cổ xưa. Bất ngờ tiếp theo là họ đã xác định được niên đại của di chỉ. Phong cảnh Dmanisi cổ đại đã được dựng lên từng lớp qua hàng triệu năm. 1,81 triệu năm trước, núi lửa phun trào với quy mô lớn làm lắng đọng một lớp tro bụi. Hóa thạch ở phía trên lớp tro bụi nên nó phải ít tuổi hơn, khoảng 1,8 triệu năm tuổi. Đối với phần lớn các nhà khoa học tin rằng tất cả tổ tiên chúng ta tiến hóa ở châu Phi, đây thực sự là một bất ngờ lớn. Làm thế nào người đứng thẳng nguyên thủy nhỏ bé di cư từ vùng Kafka gần 2 triệu năm trước thời của Tucana rất lâu? Giới khoa học đã thừa nhận rằng ngay khi người đứng thẳng xuất hiện trên hoang mạc của châu Phi, họ bắt đầu ra đi. Bỗng nhiên nguồn gốc của người đứng thẳng có sự thay đổi về hình dáng cơ thể, và rồi họ rời châu Phi ngay. Hóa thạch Georgia chứng tỏ rằng người đứng thẳng rời châu Phi sớm hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Phát hiện mang tính khiêu khích hơn chứng tỏ cuộc di cư có thể bắt đầu sớm hơn. Cách châu Phi 5.000 dặm, đảo Flores, Indonesia. Năm 2003, các nhà nghiên cứu đã có một phát hiện lạ đến mức không ai biết nó là gì. Họ tìm thấy xương của tổ tiên loài người tí hon, chỉ cao hơn 90 cm, còn nhỏ hơn hóa thạch Dmanisi. Họ gọi tổ tiên mới này là Homo floresiensis, và vì kích thước tí hon của nó, họ đặt biệt danh cho nó là người Hobbit. Điều này tạo ra một tiếc nuối lớn vì ta không biết chắc về thứ ta đang thấy ở đây. Kích thước nhân trong bộ não người Hobbit xấp xỉ 400 cm khối, chỉ lớn hơn bộ não của Lucy. Đó không chỉ là bộ não nhỏ, gương mặt giống nguyên thủy, mà bàn chân nguyên thủy, bàn tay cũng vậy. Các chi ngắn hơn, rất giống với Lucy, thật là bất ngờ lớn. Và trong hang, nơi sinh vật nguyên thủy này được tìm thấy, họ cũng phát hiện ra các công cụ bằng đá, thứ Lucy chưa bao giờ có.
Từ lâu người ta đã nói rằng làm công cụ bằng đá cần có một bộ não phát triển. Nếu Homo floresiensis làm công cụ bằng đá, thì sinh vật này có bộ não bằng trái cam, rõ ràng là công thức đó đã không đúng. Mọi điều về sinh vật này là một bí ẩn. Họ đến từ đâu và họ là ai? Và nhà nghiên cứu tranh cãi rằng Homo floresiensis chỉ là những người lùn của người hiện đại bị mắc một căn bệnh nào đó khiến họ vừa lùn và tương ứng là bộ não nhỏ. Nhưng khi giới khoa học nghiên cứu kỹ hơn, phần lớn họ không thấy có bằng chứng của bệnh tật. Các công cụ bằng đá và hình dáng khuôn mặt đã chuyển trọng tâm sang người bạn cũ của chúng ta, người đứng thẳng. Và nhà nghiên cứu cũng nghĩ rằng Homo floresiensis tiến hóa từ người đứng thẳng. Nhưng sao họ lại nhỏ bé như thế? Thứ gọi là đảo lùn có thể là câu trả lời. Bị cô lập trên đảo với nguồn thức ăn hạn chế, thú có vú lớn đôi khi nhỏ lại theo thời gian. Trên đảo Flores đã từng có voi pygmy to bằng con bò. Liệu cùng một sức ép tiến hóa có tác động lên người đứng thẳng để sản sinh ra người Hobbit không? Hay sinh vật bí ẩn này có tổ tiên là một tổ tiên còn nguyên thủy hơn? Có lẽ chúng ta đang nghiên cứu mẫu thời kỳ đầu của nòi giống người. Dù người Hobbit là gì, thì có lẽ tổ tiên của họ đã thực hiện làn sóng di cư đầu tiên ra khỏi châu Phi. Một sinh vật chưa biết, nửa giống khỉ hai chân như Lucy, nửa giống người đứng thẳng. Part bipedal ape like Lucy and part Homo erectus. Nếu đúng như thế, những gì ta thấy ở Indonesia có lý. Nó giống như một cơ thể tồn tại trước khi cơ thể người trở nên hiện đại hơn. Điều gì đã đẩy những sinh vật như thế rời khỏi châu Phi? Một ảnh hưởng chính đằng sau cuộc di cư có lẽ là biến đổi khí hậu kéo dài. Đồng cỏ đi liền với thú săn lớn. Động vật sẽ di chuyển khỏi châu Phi và sinh vật giống người sẽ theo kịp các động vật đó. Dù sao, đó cũng là kế sinh nhai của họ. Tất nhiên, tổ tiên chúng ta không biết họ đi khỏi châu Phi. Họ chỉ đi theo những động vật mà họ phụ thuộc vào, qua Sinai lên Trung Đông và xa hơn. Nó được gọi là một cuộc di cư, nhưng thực ra không phải vậy. Khi người ta nghĩ về di cư, người ta nghĩ về Kinh Thánh, hoặc nếu nghĩ đến di trú, họ nghĩ đến những người châu Âu đầu tiên tới Tân Thế Giới. Nó có thể không giống di trú lịch sử, sự phân tán loài người ra khỏi châu Phi. Quá trình này có thể rất chậm, rất giống sự phân tán của bất kỳ loài động vật nào khác vào lãnh thổ mới. Ta có thể tưởng tượng ra một nhóm người đứng thẳng, dịch chuyển khu vực của mình 1 km một năm theo một hướng, và làm điều đó liên tục trong một thời kỳ đủ dài. Ta có thể lấp đầy khoảng cách từ châu Phi đến Indonesia trong khoảng 15.000 năm. 1 triệu năm trước, tổ tiên chúng ta đã định cư ở châu Á, từ vùng Caucasus tới Indonesia. Họ cũng ở châu Âu, như phát hiện ở Tây Ban Nha. Điều đó cho thấy người đứng thẳng đã chinh phục cả cựu thế giới. Việc họ tiến xa như vậy với kỹ thuật hạn chế và bộ não tương đối nhỏ chứng tỏ họ rất xuất sắc. Tuổi thọ của họ cũng thật đáng kinh ngạc. Và nhóm người đứng thẳng vẫn còn bám trụ ở châu Á 50.000 năm trước. Giống loài của chúng ta chỉ tồn tại trong 200.000 năm. Bí quyết của người đứng thẳng là gì? Những phát hiện ở Damascene đã cho ta manh mối cuối cùng.
Một hộp sọ là của một ông già. Xương hàm của ông ta cho thấy ông ta không còn răng trước khi ông ta chết. Đó là một bất ngờ. Tức là cá thể này đã sống 2 năm mà không có răng. Một người già sống lâu như vậy mà không có răng, hẳn là những người khác trong nhóm ông ta đã nhai thức ăn và mớm cho ông ta. Tôi rất thích câu chuyện này. Đó là một bằng chứng khác thường của quá khứ về chất lượng đời sống tình cảm tiêu biểu cho người đứng thẳng. Đây là manh mối đối với điều đó có thể là di sản quan trọng nhất của giống người này, với bản năng chăm sóc lẫn nhau. Nó giúp ta tưởng tượng ra ngày cuối cùng của cậu bé Tucana trên trái đất. Theo kịch bản của những người làm phim, cậu ta bắt đầu một ngày mới với một cuộc đi săn, nhưng cậu ta đã gặp rắc rối. Tại sao vậy? Bằng chứng từ bộ xương cho thấy cậu ta bị ốm vào thời điểm cậu ta chết. Nếu xem xét hàm dưới, ta có thể thấy ngay dưới chân răng bị áp xe và nhiễm trùng. Loại nhiễm trùng nguy hiểm có thể đã giết chết cậu ta. Loại nhiễm trùng đã ăn vào xương hàm hẳn là rất đau. Cậu bé Tucana đau đớn, không thể tiếp tục cuộc săn. Biết được mình sẽ được chăm sóc, cậu ta trở về trại để tìm sự an ủi. Tôi nghĩ cậu ta có thể là một anh chàng khốn khổ rất đau đớn, phụ thuộc vào sự bố thí. Đây là giống người đã biết cảm nhận rằng phải yêu thương và chăm sóc lẫn nhau. Nhưng họ càng muốn giúp cậu ta nhiều, họ càng không thể làm được gì để ngăn nhiễm trùng lan ra khắp cơ thể cậu ta. From what the evidence suggests, I just always imagined him not knowing what was Và cậu ta buồn vì điều đó. and there's a sadness to it. But ultimately, Nhưng cuối cùng, từ điều đó mới có bộ xương hóa thạch dường như bất tử này. Sọ của cậu ta còn nguyên vẹn. Có thể cậu ta chết dưới nước. Lấy được một bộ xương còn nguyên vẹn là công việc rất khó khăn. Vì bình thường, dã thú sẽ ăn hết. Trong trường hợp này, có vẻ như thi thể cậu ta rạp xuống đầm lầy, nên dã thú không thấy và không ăn được. Nó dần bị phân hủy, và khi nước dâng lên cao, mang theo bùn cát và chôn nó. Ta có thể thấy dấu chân hà mã dọc theo xương và vài cái xương sườn dựng thẳng đứng thay vì nằm trên mặt đất. Ta có thể tái tạo toàn cảnh cách cậu ta đã chết. Điều gì đã xảy ra và tại sao cậu ta còn nguyên vẹn? Đây là một trải nghiệm tuyệt vời. Trong gần 2 triệu năm, xương cậu ta được đất bảo quản. Khám phá của các nhà khoa học đã mở ra một cửa sổ cho chúng ta về một thế giới chưa được biết đến. Thế giới của tổ tiên loài người thành công nhất mọi thời đại, người đứng thẳng. Họ hé mở cho chúng ta giây phút bí ẩn, khi hầu hết tất cả mọi thứ của con người được sinh ra, cơ thể, trí óc, cũng như tình cảm. Hãy nghĩ về tất cả những gì ta đã trở thành. Và hãy lần theo nguồn gốc của chúng ta qua những người đi trước. Họ đều tập trung vào cậu bé Tucana và giống người của cậu ta, giống người đầu tiên trên thế giới.